Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya, tôi tải một phần mềm có thể tra cứu tội phạm xung quanh mình. Bản đồ tội phạm đã được lúc này xung quanh bạn có tổng cộng 87 tội phạm. Cái gần nhất cách bạn chưa đến 5 mét. Mức độ tội phạm, cấp 1. Kẻ giết người hàng loạt đang trốn thoát. Tôi vừa định báo cảnh sát. Đột nhiên có ai đó gõ cửa phòng toát mồ hôi lạnh. Tiếng gõ cửa là của bạn cùng phòng, Tiểu Thụy. Vivi, máy tính của tôi hỏng rồi. Bạn có thể giúp tôi xem không? Ngoài cửa, tôi nghe thấy tiếng của Tiểu Thụy. Hóa ra là bạn cùng phòng. Làm tôi giật mình. Tiểu Thụy là bạn cùng phòng tôi. Mới chuyển vào tháng này. Nghề nghiệp là huấn luyện viên thể hình. Tôi liếc mắt nhìn đồng hồ trên tường. Hiện giờ là 12 giờ 30 phút đêm. Xung quanh rất yên tĩnh. Tôi chăm chú nhìn màn hình điện thoại. Thông báo gần nhất có tội phạm cách tôi chưa đến 5 mét. Lòng tôi đột nhiên trở nên lo lắng. Lưng tôi lạnh toát. Vivi, bạn ngủ chưa? Tôi có thể vào không? Thấy tôi không đáp. Tiếng ngoài cửa hình như đã gần hơn. Tôi thuê phòng chính. Khoảng cách từ giường đến cửa cũng tầm 5 mét. Khi phần mềm này mới ra mắt, nhiều người chê bai là trò đùa. Nếu là thật, thì nhà cung cấp dịch vụ làm sao lấy được thông tin của những tội phạm này? Làm sao họ theo dõi vị trí của họ? Nếu có người ngây thơ tin vào điều này và đã bỏ ra 19,9 đồng để xem, tôi sẽ cười nhạo cả đời. Nhưng không lâu sau, trên một video nổi tiếng đã có những ý kiến ngược lại. Cái này có chút thực tế đấy. Nhà tôi có một người bị bắt vì tội PC. Năm ngoái mới được thả ra. Thật sự có thông báo rằng có một tội phạm PC cách 50 mét với dấu cộng khi phạm tội. Cả tội phạm ăn cắp trong tòa nhà chúng tôi cũng xuất hiện trên bản đồ. Quả thật là vậy. Chú Lão Vương ở nhà bên cạnh tôi là tên biến thái cũng xuất hiện. Khi bạn trai gửi cho tôi phần mềm này, tôi còn cười anh ta rất nhiều. Nếu thật sự có thể mở khóa tội phạm đang trốn tránh, vậy tại sao cảnh sát không trực tiếp đi bắt họ? Nếu không phải là vì một người quá chán vào ban đêm, thì tôi cũng sẽ không phải là kẻ ngu ngốc như thế này. Mua thẻ kim cương, phát hiện ra kẻ giết người hàng loạt cách tôi chỉ 5 mét. Khi tôi đang mải suy nghĩ lung tung, bỗng nhiên tay nắm cửa bị vặn mạnh. Không kịp nghi ngờ tính xác thực của phần mềm, vào khoảnh khắc tay nắm cửa quay, tôi suýt hét lên vì tôi không mặc quần áo. Đừng vào vội, cả hai chúng ta đều là con gái mà. Có gì mà phải ngại chứ? Tiểu Thụy khẽ cười một tiếng, dừng tay lại, không mở cửa nữa. Tôi hơi lo lắng, nếu nói tôi không khỏe, cô ấy chắc chắn sẽ viện cớ đưa hoặc lý do quan tâm để vào. Nhưng nếu nói tôi đang tắm mà không có tiếng nước chảy, tôi không nhìn cô ấy, chỉ muốn cô ấy đặt máy tính xuống rồi đi. Tiểu Thụy vẫn không chịu bỏ qua. Khi tôi thấy tay nắm cửa lại bắt đầu quay, tôi nhanh trí hét lên, chờ chút, tôi đang xem phim. Tiếng động ngoài cửa ngừng lại. Tiểu Thụy quả nhiên đã do dự. Cả căn phòng lại trở nên yên tĩnh. Chắc khoảng vài giây sau mới nghe thấy giọng cô ấy. Được rồi, vậy mai nhớ giúp tôi sửa nhé. Được, mai tôi nhất định giúp bạn. Tiểu Thụy có vẻ không nghi ngờ gì cả. Ngoài cửa, tôi nghe thấy tiếng dép lê đi xa. Tôi lắng tai nghe một lúc, xác nhận là không có động tĩnh gì, rồi tôi nhẹ nhàng bước đến gần cửa. Nếu cô ấy khóa cửa lại thì sao? Có nên gọi báo cảnh sát không? Cách âm của phòng không tốt lắm. Phòng của Tiểu Thụy và tôi chỉ cách một bức tường. Nếu gọi cảnh sát, dù tôi có nói nhỏ đến đâu, cũng chắc chắn sẽ bị cô ấy phát hiện. Hơn nữa, cái cửa mỏng này nữa, nếu hắn ta thật sự là kẻ giết người hàng loạt, thì tôi chắc chắn sẽ không kịp để cứu lấy bản thân. Nhưng có thể đây chỉ là sự trùng hợp. Dù sao thì tính xác thực của phần mềm này vẫn còn phải kiểm chứng. Cũng đâu phải ai gặp một cô gái mới chuyển đến lại là một kẻ giết người hàng loạt đang trốn thoát. Tỷ lệ xảy ra chuyện như vậy quá thấp. Tôi nhìn vào màn hình điện thoại, bắt đầu nếu là giả, sau khi cảnh sát đến, chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến mối quan hệ giữa tôi và Tiểu Thụy. Nhưng nếu là thật, thì có khi mạng sống của tôi sẽ không còn. Đúng lúc tôi đang tuyệt vọng, bỗng một tiếng bùng vang lên, màn hình điện thoại của tôi sáng lên. Tin nhắn của bạn trai hiện ra. Anh ấy hỏi tôi, chịu không? Đẹp không? Bạn trai gửi cho tôi một bức ảnh selfie của cổ tay anh ấy, có vết ấn trên tay do áo khoác chèn vào. Tôi không có tâm trạng để đùa giỡn. Như thể tôi vừa tìm thấy được một cứu cánh. Tôi cầm điện thoại, nhanh chóng gõ chữ. Chân chân cứu tôi với. Sau khi suy nghĩ một hồi, tôi quyết định an toàn tính mạng là quan trọng nhất. Nếu là hiểu lầm, thì sau này tôi sẽ xin lỗi Tiểu Thụy. Phần mềm mà bạn gửi cho tôi hiển thị rằng bạn cùng phòng của tôi là kẻ giết người hàng loạt. Anh ta ở ngoài cửa, mau giúp tôi báo cảnh sát. Tôi không thể thoát ra, phòng của Tiểu Thụy cách tôi rất gần. Nếu tôi gọi báo cảnh sát, ban đêm yên tĩnh như vậy rất khó để không bị anh ta nghe thấy. Chân chân có vẻ đã do dự một lúc, sau đó hiện lên dòng chữ đang nhập liệu. Không tin thì xem đi. Tôi hơi lo lắng, mở trang bản đồ tội phạm, chụp màn hình gửi cho bạn trai. Nhanh lên, tôi sợ anh ta sẽ hành động tối nay. Tôi đã mở khóa tính năng mới rồi. Anh ấy nghi ngờ hỏi, chân chân, cô thật ngốc, lúc này còn quan tâm những thứ này. Tôi gấp gáp hỏi, anh đã báo cảnh sát chưa? Anh biết địa chỉ nhà tôi mà. Đừng lo, sắp xong rồi. Mất một chút thời gian, anh ấy lại gửi tin nhắn đến. Báo rồi, anh ta chưa biết đâu. Em đã phát hiện ra phải không? Anh ta chưa biết đâu. Không thì giờ này tôi đã xong rồi. Vậy thì tốt, cảnh sát sẽ đến ngay.
Em đừng phát ra tiếng, đừng để anh ta nghi ngờ. À phải rồi, về chuyện bạn cùng phòng là kẻ giết người hàng loạt. Em nhất định đừng nói với ai. Chân Trần nhắc nhở tôi. Trong khi chờ cảnh sát đến, tôi lại mở trang bản đồ tội phạm, tìm kiếm thông tin về các vụ án gần đây. Vì lý do bảo mật, phần mềm không tiết lộ thông tin về danh tính của tội phạm, chỉ ghi lại quá trình phạm tội. Đinh đong, đã mở khóa thông tin cụ thể về kẻ giết người hàng loạt này. Mức độ tội phạm cấp 1, cảnh báo rất nguy hiểm. Thông tin vụ án vào tháng 9 năm 2022, kẻ này đã đột nhập vào phòng của nạn nhân là nữ vào nửa đêm, bẻ gãy các chi của nạn nhân và tạo dáng giống như bị siết chặt. Nạn nhân đã chết vì vỡ cổ. Vào tháng 4 năm 2023, kẻ này đã dùng thuốc mê để tấn công nạn nhân là nữ vào rạng sáng, bẻ gãy cột sống, dẫn đến tử vong. Tiếp tục xem nào. Có 2 bức ảnh hiện trường giết người chưa bị che. Lưng tôi lạnh toát. 2 nạn nhân đó đều là những cô gái trẻ tuổi gần bằng tôi, và một người trong số họ có chân bị gãy, bị xoay ngược ra sau, 2 chân quặt ra sau đầu, đặt lên vai, giống như một con rùa đang bò. Còn người kia thì thân thể uốn cong mạnh ra sau, gần như gãy ở ngang lưng. Cả lưng và đùi sau của họ áp sát vào nhau. Cột sống bị bẻ gãy từng khúc. Những động tác này giống hệt như những tư thế yoga khó mà Tiểu Thụy thường tập. Tôi bị dọa đến nỗi run bần bật, tay tôi run lên, điện thoại rơi xuống chân tôi. May mắn là không gây ra tiếng động lớn. Tôi thầm cảm thấy may mắn, cúi xuống nhặt lên. Mắt tôi liếc qua cửa thì phát hiện ra, ở khe cửa dưới có một đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào tôi từ bên ngoài. Tôi như bị ai đó bóp chặt cổ. Tiếng hét của tôi ngay lập tức nghẹn lại trong cổ họng. Đèn trong phòng khách không bật. Trong bóng tối, một đôi mắt lớn dần đang chằm chằm nhìn qua khe cửa, đang chăm chú nhìn vào phòng tôi. Anh ta vẫn chưa rời đi. Tôi như bị dội nước lạnh vào người. Tôi đứng bất động tại chỗ. Vì vừa rồi tôi đã khóa cửa. Tôi vẫn đang tựa vào cửa và xem điện thoại. Tủ giày che khuất. Đúng lúc làm tôi nằm ngoài tầm nhìn của anh ta. Nhưng khi điện thoại rơi xuống, dù rơi xuống chân tôi không gây tiếng động lớn, nhưng với Tiểu Thụy chỉ cách vài chục cm. Liệu vị trí của tôi có bị lộ không? Đôi mắt đó nhận ra tôi. Ngay lập tức, anh ta bắt đầu quay trái, quay phải bên cửa. Anh ta bắt đầu lục soát trong phòng. Tiếng động nhẹ từ khe cửa vọng ra. Ngay sau đó, ánh mắt của anh ta dừng lại trên đầu ngón tay tôi, đang chạm vào. Trong màn hình sáng lên là bức ảnh giết người phóng to. Bùm bùm bùm. Cửa phòng đột nhiên phát ra tiếng va đập mạnh. Có một con thú điên đang cố phá cửa. Tiểu Thụy, cậu định làm gì vậy? Tôi hét lên. Ngay trong khoảnh khắc đó, tôi dùng hết sức đẩy tủ giày đến chắn cửa. Bùm bùm. Tiếng va đập ngoài cửa càng lúc càng lớn. Cả bức tranh treo trên tường bên cạnh cũng bị rung lắc, sắp rơi. Cửa gỗ của tôi bắt đầu lung lay. Đừng có hành động vội. Ồn ào như thế này, chắc chắn hàng xóm sẽ đến. Chúng ta không có thủ án gì đâu. Cậu nhanh chóng đi đi. Tôi sẽ giả vờ không biết gì cả. Được không? Người ngoài không nói gì, chỉ liên tục đập cửa. Tiểu Thúy chắc chưa biết tôi đã báo cảnh sát rồi. Để không kích động anh ta, tôi cố gắng xoa dịu hành động đập cửa điên cuồng. Tôi dựa vào tủ giày, vừa cố gắng gửi tin nhắn khẩn cấp cho Chân Chân. Nhưng lúc hoảng loạn, tay tôi hơi run. Tôi định gõ chữ, nhưng vô tình ấn vào cuộc gọi video. Phing linh linh, phing linh linh. Âm thanh chuông điện thoại vang lên từ ngoài cửa. Dù ngay lập tức bị cúp, nhưng trong tình huống căng thẳng này, tiếng chuông vẫn lập tức khiến tôi chú ý. Chuyện gì thế? Tại sao điện thoại của bạn trai lại ở ngoài kia? Tôi mở phần mềm có thể xem tội phạm xung quanh trong thời gian thực. Đinh đong, bản đồ tội phạm đã mở khóa. Lúc này, xung quanh bạn có tổng cộng 87 tội phạm. Cái gần nhất cách bạn chưa đến 5 mét. Mức độ tội phạm, cấp 1. Kẻ giết người hàng loạt đang trốn thoát. Kẻ giết người cấp 1 gần tôi chỉ cách 5 mét. Đột nhiên, tiếng đập cửa vang lên. Tôi vội vàng dùng tủ giày để chặn cửa lại. Vừa chặn cửa, tôi vừa gọi điện cầu cứu cho bạn trai. Khi tôi đang gọi điện thoại cho bạn trai, chuông điện thoại của bạn trai lại vang lên từ ngoài cửa. Tôi giận mình toát mồ hôi lạnh. Tôi hoảng hốt hỏi, cậu là ai? Ngay sau khi tôi hỏi, tiếng chuông điện thoại dừng lại. Tôi nhận được một tin nhắn lạ. Là tin nhắn của bạn cùng phòng Tiểu Thụy gửi cho tôi. Ở ngoài cửa có một người đàn ông cầm dao. Anh ta đang đi về phía ban công. Mau ra ngoài đi, trốn vào phòng tôi. Tin nhắn của cậu ấy nhắc nhở tôi, ban công phòng khách và ban công phòng tôi nối liền với nhau. Phòng khách của chúng tôi có một cửa sổ lớn với ban công. Chúng tôi để máy giặt và một số cây nhỏ mà Tiểu Thụy trồng. Ban công này cùng nằm phía bên phòng tôi. Do tầng khá cao, chúng tôi không làm cửa bảo vệ. Vì lý do riêng tư, chúng tôi chỉ dùng một tấm bình phong gỗ ngăn cách giữa hai cửa kính ban công. Tin tôi đi, nhanh lên. Tiểu Thụy có vẻ rất lo lắng. Cửa kính đã bị khóa, nhưng đối với một kẻ giết người hàng loạt, có lẽ không có tác dụng gì. Hơi thở của tôi ngày càng khó khăn, cảm giác như đầu tôi sắp nổ tung. Nếu không phải Tiểu Thụy ở ngoài cửa, thì là ai? Tại sao tôi gọi cho bạn trai mà ngoài cửa lại vang lên tiếng chuông? Liệu lời Tiểu Thụy có nói thật không? Ngay lúc này,
Tiếng động ở ban công của Nhiên vang lên. Là tiếng kéo lê đồ vật trên sàn. Có vẻ như ai đó đang di chuyển đồ đạc. Trái tim tôi đột nhiên thắt lại. Liệu lời Tiểu Thụy nói có đúng không? Phòng của Tiểu Thụy đối diện với phòng tôi. Khoảng cách chỉ hơn 1 mét, nếu chạy đến đó, chỉ cần chưa đầy 1 giây. Nhưng nếu Tiểu Thụy không mở cửa, hoặc nếu cậu ấy đang đứng canh ở ngoài, cậu ấy đang đợi tôi ra ngoài để bắt tôi sao? Ngay lúc tôi đang phân vân, bạn trai tôi cũng gửi tin nhắn đến. Cố gắng kiên nhẫn một chút, cảnh sát sẽ đến ngay. Đừng ra ngoài, tôi đã đến dưới tầng nhà bạn rồi. Lúc này, ngoài cửa phòng bạn có một người phụ nữ cầm dao. Ra ngoài rất nguy hiểm. Khi tôi đọc được tin nhắn này, tôi liền hét to về phía cửa. Cảnh sát đang ở dưới lầu. Tiểu Thụy, cậu rất tôi cũng chẳng có ích. Nếu cậu không chạy trốn thì sẽ không kịp đâu. Vẫn không có tiếng trả lời từ bên ngoài. Tôi tiếp tục hét, đừng giả vờ nữa. Cậu muốn vào lúc nãy là để ra tay phải không? Chết giống như 2 cô gái trước đây cậu rớt. Chẳng phải cũng giống trong nhóm bạn của cậu sao? Những bức ảnh động tác mà cậu thường xuyên đăng phải không? Bản đồ tội phạm cho thấy kẻ rớt người cách tôi 5 mét. Đúng là khoảng cách giữa chúng ta lúc nãy. Vừa nói xong, màn hình điện thoại tôi sáng lên. Là tin nhắn từ Tiểu Thụy. Tôi cũng tải phần mềm đó rồi. Nó cho thấy kẻ rớt người cách tôi khoảng 10 mét. Ngay sau đó, một bức ảnh được gửi đến là màn hình của bản đồ tội phạm với nền đen và chữ đỏ giống hệt. Nó viết rằng, lúc này xung quanh bạn có tổng cộng 87 tội phạm. Cái gần nhất cách bạn chưa đến 10 mét. Chưa kịp hết bàng hoàng, tin nhắn từ Tiểu Thụy vẫn tiếp tục đến. Tôi cũng đã thấy cách chớt của 2 cô gái đó. Những tư thế yêu gơ đó làm tôi cảm thấy mục tiêu của đối phương là tôi. Lúc này tôi thực sự đã nghi ngờ cậu. Nên tôi đã cầm bình xịt chống côn trùng và gõ cửa, xem phản ứng của cậu. Nhưng khi về phòng, tôi lại nghe thấy ai đó đang mở cửa ngoài. Tôi không dám lên tiếng, nhưng có vẻ như cậu ấy không biết tôi ở phòng nào. Vì vậy tôi nằm xuống đất và nhìn qua khe cửa. Tôi rất sợ, nhưng tôi không muốn làm hại cậu. Tin tôi đi, được không? Cùng lúc đó, tin nhắn từ bạn trai tôi liên tục đến, đừng ra ngoài. Hắn ta vẫn còn ở ngoài. Tin tôi đi, người đó giống hệt bạn cùng phòng cậu. Sau đó, cũng gửi một bức ảnh. Mở bức ảnh ra, có thể rõ ràng nhìn thấy một người phụ nữ tóc dài đang dựa vào cửa phòng tôi. Cô ấy cầm một con dao trong tay. Tôi cảm thấy mình sắp điên lên. Không khí ngày càng thưa dần. Lồng ngực tôi phập phồng dữ dội theo từng hơi thở. Chắc chắn có điều gì đó không ổn. Tôi phải ép mình bình tĩnh lại. Bắt đầu phân tích tình hình hiện tại. Nếu những gì Tiểu Thụy nói là thật, thì người ngoài cửa đó chắc chắn hiểu rõ cấu trúc trong nhà, biết rằng đống đồ trên ban công và sau tấm bình phong có thể dẫn đến phòng tôi. Nhưng người như vậy, tại sao lại không phân biệt được phòng tôi và Tiểu Thụy? Hơn nữa, lời Tiểu Thụy cũng có sơ hở rõ ràng. Một cô gái thấy ngoài cửa có kẻ rớt người trong điện thoại. Lẽ ra đầu tiên phải nghĩ đến việc trốn đi, không phải gõ cửa để kiểm tra, mà không phải trốn đi, dù Tiểu Thụy khỏe đến đâu. Vào giữa đêm như vậy, cậu ấy cũng không thể liều lĩnh đến mức này. Nhưng nếu cậu ấy đang lừa tôi, tại sao cậu ấy cũng có trang bản đồ tội phạm? Chắc chắn có điều gì đó không đúng. Nghĩ đến đây, tôi mở lại ảnh chụp màn hình Tiểu Thụy gửi cho tôi. Sau khi nhìn kỹ lại, tôi cảm thấy như rơi vào vực băng. Tôi hỏi bạn trai tôi ở đâu. Anh ấy căn bản không vào đây. Hơi thở của tôi trở nên gấp gáp. Tôi cố gắng làm cho giọng nói của mình nghe bình tĩnh hơn. Người ngoài cửa dường như đã sững lại một chút. Ngay sau đó là tiếng cười nhẹ. Cậu thật sự phát hiện đó chính là giọng Tiểu Thụy. Lúc này Tiểu Thụy không còn giọng điệu ngọt ngào như mọi khi. Lắng nghe kỹ, có thể nghe thấy một chút khàn khàn rất khó nhận ra. Khó nhận ra sự khàn khàn, khác với mọi khi. Nghe có vẻ kỳ quái và đáng sợ. Tại sao cậu lại có điện thoại của anh ấy? Anh ấy đâu rồi? Mặc dù tôi đã đoán được câu trả lời, tôi vẫn cố gắng hỏi với một chút hy vọng. Vì nếu phần mềm tội phạm là do anh ấy giới thiệu cho cậu, thì liệu cậu có nghĩ rằng anh ấy có thể là người mở khóa tính năng mới trước rồi trốn thoát không? Tiểu Thụy trả lời với giọng điệu rất vui vẻ, giống như đang khoe khoang điều gì đó. Cậu không nghi ngờ sao? Về phần mềm này, nếu nó có thể định vị chính xác vị trí của chúng ta, thì tại sao cảnh sát lại không thể bắt được kẻ giết người đang chạy trốn? Cậu ấy không nói tiếp. Nhưng tôi đã đoán ra kết quả tồi tệ nhất rồi. Thông tin vị trí là cậu chủ động cung cấp. Tiểu Thụy cười lớn đột ngột, ha ha ha. Tiểu Vi, cậu thật thông minh. Chỉ tiếc là quá muộn. Phần mềm này thực sự phát triển theo cả hai chiều. Khi chúng ta mở khóa, những tội phạm sẽ biết được thông tin vị trí của chúng ta. Cùng lúc đó, họ cũng sẽ biết được vị trí của chúng ta. Tôi tiếp tục theo lời của cậu ấy. Trước đây cậu đã đến hỏi tôi sửa máy tính, vì khoảng cách vị trí tối thiểu chỉ có 5 mét. Cậu không chắc rằng người mở khóa đó có phải là tôi không? Hoặc cậu không chắc, liệu bạn trai tôi có báo trước với tôi chuyện này không? Tiểu Thụy cười và nói, không tệ. Tiểu Vi, cậu giỏi hơn cái gã ngốc đó nhiều. Không uổng công tôi đã cố gắng tiếp cận cậu, chuyển đến sống cùng cậu. Tôi đã thấy ảnh của cậu trên mạng xã hội. Cậu thật là thuần khiết, giống như nữ thần công phượng trong lòng tôi.
Sau đó tôi phát hiện ra, phông nền trong ảnh của cậu lại không xa tôi lắm. Cậu có biết lúc đó tôi vui đến thế nào không? Tiểu Vi, cậu có nghe nói chưa? Công Phượng là một thế đứng đảo ngược đẹp đẽ. Tôi nghĩ, cậu trẻ trung và xinh đẹp như vậy, bí quyết có là do chống lại trọng lực không? Giống như Công Phượng đảo ngược vậy. Tiểu Thụy càng nói càng kích động, giọng nói không thể che giấu sự phấn khích. Nếu tôi nói, nếu đặt đầu cậu xuống dưới và treo ngược người trong khung giường suốt cả ngày hoặc lâu hơn, tất cả máu sẽ dồn lên đầu cậu. Khi họ phát hiện thi thể cậu sẽ giống như nữ thần Công Phượng, thoát khỏi lực hấp dẫn của trái đất. Cậu sẽ là tác phẩm vĩ đại nhất của tôi, lộng lẫy hơn cả hai người trước. Ha ha ha. Vào một đêm khuya, tôi đã tải một phần mềm có thể kiểm tra tội phạm xung quanh. Bản đồ tội phạm đã được mở khóa. Hiện tại xung quanh bạn có 87 tên tội phạm. Tên gần nhất cách bạn chưa đầy 5 mét. Cấp độ tội phạm 1. Trong giới giang hồ được gọi là kẻ giết người Công Phượng. Hắn cho rằng cách chất đảo ngược là đẹp nhất, giống như Công Phượng. Đột nhiên tôi cảm thấy một cơn lạnh sống lưng vì bạn cùng phòng của tôi, Tiểu Thụy, rất thích Công Phượng và khoảng cách từ giường đến cửa phòng tôi chỉ có 5 mét. Kẻ giết người này không phải là Tiểu Thụy của tôi chứ? Hắn không phải đang ở ngoài cửa tôi sao? Quá trùng hợp đi. Khi tôi nghĩ rằng đây chỉ là phần mềm quái đùa, bỗng nhiên cửa phòng tôi bị va mạnh. Tôi tức thì cảm thấy mình đã nói đúng lời xui xẻo rồi. Đó là giọng Tiểu Thụy vang lên u u. Tiểu Vi, cậu cũng tải phần mềm đó rồi. Tôi định chơi tiếp với cậu mà. Không ngờ cậu cũng đã mở khóa tính năng thành viên rồi. Tôi vội vàng dùng tủ để chắn cửa. Với tâm trạng căng thẳng, tôi hỏi, cậu sao lại biết tôi đã mở khóa tính năng thành viên? Phần mềm này thực chất được phát triển theo hai chiều. Khi chúng ta mở khóa những tội phạm, chủ động cung cấp vị trí của mình, họ cũng sẽ biết được thông tin vị trí của chúng ta. Tôi thấy bức ảnh của cậu trên mạng xã hội. Cậu trông thật trong sáng, giống như nữ thần Công Phượng trong lòng tôi. Sau đó tôi phát hiện ra, bối cảnh trong bức ảnh của cậu lại gần tôi đến vậy. Cậu biết lúc đó tôi vui mừng thế nào không? Không uổng công tôi đã cố gắng tiếp cận cậu, chuyển đến sống cùng cậu. Tiểu Vi, cậu có nghe nói về Công Phượng, một tư thế đẹp khi đảo ngược không? Tôi đang nghĩ, cậu trẻ đẹp như vậy, làn da đẹp như thế, bí quyết là gì? Có phải là đối phó với trọng lực, giống như Công Phượng khi đảo ngược vậy không? Tiểu Thụy càng nói càng kích động, giọng nói không thể giấu nổi sự hưng phấn. Nếu tôi nói, nếu cậu đặt đầu xuống dưới và đảo ngược người trong giường suốt cả ngày hoặc lâu hơn, tất cả máu sẽ dồn lên đầu cậu. Khi họ phát hiện thi thể cậu sẽ giống như nữ thần Công Phượng, thoát khỏi lực hấp dẫn của trái đất. Cậu sẽ là tác phẩm vĩ đại nhất của tôi, lộng lẫy hơn cả hai người trước. Ha ha ha, thật sự là rất biến thái. Mặc dù tôi không thể nhìn thấy hình dáng của hắn, nhưng tôi có thể tưởng tượng ra ánh mắt của Tiểu Thụy lúc này chắc chắn giống như một con chó hoang đói 3 ngày. Khi nghĩ đến khả năng bạn trai tôi đã gặp phải chuyện xui xẻo, tôi sâu sắc hít một hơi thật sâu, cố gắng kiểm soát bản thân để không suy nghĩ linh tinh. Điều quan trọng nhất bây giờ là bảo vệ mạng sống của tôi. Tôi nhìn về phía đồng hồ trên tường, thời gian vẫn chưa đủ thời gian, tôi phải kéo dài thời gian càng lâu càng tốt. Tôi tiếp tục hỏi, cậu có phải đã hỏi tôi làm sao tôi phát hiện ra cậu không bình thường không? Tôi cố gắng làm giọng nói của mình nghe không bị run rẩy. Cậu gửi cho tôi bức ảnh chụp màn hình, mặc dù giá trị và thời gian đều không có vấn đề, nhưng cậu đã bỏ qua một chi tiết. Ở trên cùng của thanh thông báo có một biểu tượng cuộc gọi nhỡ. Khoảng cách từ ban công đến phòng của cậu là 10 mét. Đây là bức ảnh cậu chụp từ ban công, dùng điện thoại của bạn trai tôi, phải không? Bên ngoài rõ ràng có chút bất ngờ. Tôi tiếp tục nói, cậu hoàn toàn có thể giả vờ lừa tôi ra ngoài. Vậy sao lại phải dùng danh tính của bạn trai tôi để ngăn tôi ra ngoài? Lúc này Tiểu Thụy cười khúc khích. Vậy cậu sẽ không còn kịp gọi cảnh sát nữa. Lúc này tôi mới hiểu ra, thông tin tôi bảo bạn trai tôi gọi cảnh sát luôn nằm trong tay Tiểu Thụy. Hắn luôn đóng vai hai nhân vật, khiến tôi phải đối phó cùng lúc với cả hai, bận rộn đoán xem tin nhắn của họ có thật hay không. Vì vậy tôi quên mất việc báo cảnh sát. Chỉ có điều hắn cũng bỏ qua một chi tiết. Cuộc gọi nội bộ đã phơi bày rằng bức ảnh chụp màn hình của hắn là giả. Khi tôi nghe thấy tiếng chuông điện thoại của bạn trai ngay ngoài cửa, tôi đã bắt đầu nghi ngờ. Dù sao thì trong tình huống đó, tự mình là đáng tin cậy nhất. Tôi nói với Tiểu Thụy ngoài cửa, cậu làm sao biết tôi không báo cảnh sát? Giọng của tôi không hề run rẩy. Tiểu Thụy dường như ngạc nhiên một chút, hắn nghi ngờ hỏi, không thể nào. Suốt cả thời gian, tôi không nghe thấy tiếng cậu báo cảnh sát. Tôi tiếp tục giả vờ nói, tôi không gọi điện thoại. Đó là để phòng cậu làm liều, phá hỏng hết.
nhưng đã gửi tin nhắn báo cảnh sát qua số 12.110. Cảnh sát đã trên đường rồi. Nếu cậu chạy trốn, có thể vẫn kịp. Bên ngoài im lặng. Tiểu Thụy dường như thực sự đang cân nhắc. Nhưng chưa kịp để tôi yên tâm, cửa lại vang lên tiếng va đập mạnh. Hắn hình như đã tức giận, điên cuồng dùng một vật gì đó đập cửa, nên trên khung cửa bắt đầu lỏng ra. Không ít lát vỡ trên tường bị rơi ra. Nếu không phải vì tôi thiếu cảm giác an toàn và đã tự mình gắn một ổ khóa chắc chắn ngay từ đầu, chắc chắn hắn đã đập cửa vào mất rồi. Tôi dùng hết sức để giữ cửa, cố gắng trì hoãn thêm một lúc, cố gắng thêm một chút nữa. Sau khi xác nhận người ngoài cửa, tôi nhanh chóng sắp xếp lại suy nghĩ của mình. Cửa phòng ngủ chắc chắn không dễ dàng bị hắn ta đập mở ngay lập tức. Nếu hắn ta chọn đập cửa sổ ban công để vào, tôi có thể tận dụng lợi thế khoảng cách, chạy vào phòng hắn ta, hoặc trực tiếp ra ngoài và khóa cửa lại. Nhưng cùng lúc đó, một vấn đề phát sinh, liệu hắn ta đã khóa cửa phòng mình từ trước? Hoặc hắn ta có thể tạo ra một số chướng ngại vật. Khi tôi đang bắt đầu nghĩ cách, khách, tiếng đập cửa đột ngột dừng lại. Hắn ta dường như đang sợ điều gì đó. Tiếng bước chân vội vã từ phòng khách vang lên, tiếp theo là tiếng cửa lớn mở ra. Chẳng lẽ hắn ta đã đi rồi? Tôi dán tai vào cửa, lắng nghe. Chưa đầy 1 phút sau, một tiếng bước chân lạ khác dường như phát ra từ hành lang. Âm thanh thình thình là tiếng gõ cửa. Vivi, cô vẫn ổn chứ? Đó là giọng của một chàng trai lạ. Là bạn báo cảnh sát đúng không? Hiện giờ cô có an toàn không? Mọi người ở trong, nghe đây. Chúng tôi đã bao vây nơi này. Xin hãy ngừng ngay hành động rớt người. Giọng nói của một người đàn ông khác vang lên. Có ít nhất 2 người ngoài đó. Là cảnh sát đến rồi. Tôi được cứu rồi. Tôi gần như không kìm được nước mắt. Họ đến nhanh hơn tôi tưởng. Nhưng với thời gian ngắn như vậy, liệu cô ta có thể trốn thoát không? Dựa vào lời của 2 cảnh sát, họ không chắc cô ta có ở trong phòng không. Nhưng khi tôi nhìn xuống điện thoại, bản đồ tội phạm vẫn hiển thị rằng khoảng cách giữa tôi và tên sát nhân vẫn dưới 5 mét. Có thể cô ta sợ bị theo dõi nên đã vứt lại điện thoại và tự chạy đi. Vứt điện thoại và tự chạy đi. Mang theo nghi ngờ, tôi nhanh chóng gửi tin nhắn trong báo động. Đến chưa? Có người đến rồi. Không có phản hồi từ đối diện. Có vẻ như cảnh sát ngoài không thể chờ đợi thêm. Chúng tôi vào rồi. Cửa kêu cọt kẹt, cửa có vẻ đã mở. Tiếng bước chân từ cửa lớn đi vào phòng khách. Cô có ở trong phòng không? Là giọng của một chàng trai lạ. Cô là người báo cảnh sát đúng không? Cô hiện giờ an toàn chứ? Tôi bịt miệng lại, không dám phát ra bất kỳ âm thanh nào. Màn hình điện thoại sáng lên. Cảnh sát gửi tin nhắn báo đã cử lực lượng. Xin chờ một chút, tôi sẽ nhanh chóng liên lạc với cảnh sát để hỏi xem họ đã đến chưa. Lúc này, tiếng động ngoài cửa đã xuất hiện trước cửa tôi. Cô có trong phòng không? Ở đây không có ai. Cô an toàn, rất an toàn. Cô có thể ra ngoài. Tôi gần như đã xác định rằng người ngoài là giả. Mặc dù có 2 người đang nói chuyện, nhưng chỉ nghe thấy tiếng bước chân của một người. Vivi, mở cửa đi. Giọng của người thứ hai cũng nói, Vivi, mở cửa đi. Trong khi đó, thông tin kiểm tra từ cảnh sát cũng cho biết cảnh sát dự kiến sẽ đến trong 10 phút. Rốt cuộc các người là ai? Tôi cảm thấy đầu mình gần như nổ tung. Với cảm giác tuyệt vọng, tôi hét lên. Cô ta đâu rồi? Cô gái ngoài cửa đâu rồi? Cảnh sát ngoài có vẻ bị tôi hỏi làm cho lúng túng. Rồi họ lên tiếng, Vivi. Cô là người báo cảnh sát đúng không? Chúng tôi đến giúp cô. Nếu cô không yên tâm thì không cần ra ngoài. Nhưng cần cô gửi phản hồi xử lý trên tin nhắn báo cảnh sát. Có được không? Sao cô không tự gửi đi? Sao bạn không tự gửi đi? Tôi lùi lại một bước và hét to về phía ngoài cửa. Bởi vì bạn là giả. Bạn là sát nhân. Âm thanh ngoài cửa ngừng lại, chưa kịp để tôi tiếp tục chất vấn. Nó lại biến thành giọng của cô ta. Nó thì thầm, anh. Bị bạn phát hiện rồi. Vivi, sao bạn nghe ra giọng của tôi vậy? Vivi, mau ra ngoài đi. Ha ha ha. Quá vui rồi. Vivi, là bạn báo cảnh sát phải không? Âm thanh kỳ lạ từ ngoài cửa vang lên. Thỉnh thoảng là giọng nam, có lúc là giọng của tôi. Có lúc lại là giọng của bạn trai tôi. Tôi đã mở khóa phần mềm xem tội phạm xung quanh theo thời gian thực. Bộ cơ giám mắt đã được mở khóa. Hiện tại có 87 tội phạm xung quanh bạn. Tội phạm gần nhất cách bạn dưới 5 mét. Mức độ tội phạm cấp 1, kẻ sát nhân hàng loạt đang bỏ trốn. Kẻ sát nhân cấp 1 gần tôi nhất, cách tôi 5 mét. Âm thanh kỳ lạ từ ngoài cửa vang lên. Thỉnh thoảng là giọng nam, thỉnh thoảng là giọng nữ. Mau ra ngoài đi. Ha ha ha. Quá vui rồi. Có lúc là giọng của tôi. Có lúc lại là giọng của bạn trai tôi. Có lúc lại là giọng của cảnh sát giả. Tôi gần như phát điên vì hắn. Tôi bịt tai lại và ngồi xuống. Cảm giác như tôi là con mồi đang bị săn bắt. Con mồi đang dần mất đi ý chí phản kháng. Và hắn ta lại đang tận hưởng toàn bộ quá trình này.
Sao hắn ta áp vào cửa phòng tôi. Bắt đầu dùng móng tay gãi lên cửa từ từ. Âm thanh chói tai vang lên, Vi. Không mở cửa, tôi sẽ bảo quá bạn mở cửa đi. Hay là tôi phải tự làm đấy? Không thể hoảng loạn, tôi cố gắng giữ bình tĩnh, tôi ép bản thân bình tĩnh lại. Còn 10 phút nữa, chỉ cần kiên trì thêm 10 phút nữa thôi, chắc chắn vẫn có điều gì đó không đúng. Tiếng ồn sắc nhọn vẫn đang kích thích màng nhĩ của tôi. Tôi tìm kiếm lại các cuộc trò chuyện giữa tôi và cả cuộc trò chuyện giữa tôi và bạn trai tôi, cố gắng tìm ra một chút manh mối. Nếu người ở ngoài là Tiểu Thụy, tại sao lúc đầu cô ta không vào trực tiếp, mà lại muốn thử nghiệm bằng cách giả vờ sửa máy tính? Trừ khi người này biết rằng mình không thể mở được cánh cửa này. Nếu cô ta có thể mở cửa trực tiếp, thì đó chứng tỏ người này không phải là Tiểu Thụy. Vì Tiểu Thụy không biết việc tôi đã thay khóa. Người đó chắc chắn biết rõ về cuộc sống của tôi, đến nỗi tôi sẽ chia sẻ những chuyện nhỏ nhặt hàng ngày với cô ta. Lý do tôi lúc này chắc chắn người ngoài là Tiểu Thụy là vì giọng nói của cô ta. Nhưng bây giờ tôi biết rồi. Người ngoài có thể thay đổi giọng nói, hắn ta có thể giả vờ thành bất kỳ ai. Nhưng nếu nghe kỹ, giọng của Tiểu Thụy có phần mảnh mai hơn bình thường. Và âm cuối của cô ta cũng thường lên cao bất giác. Để xác nhận giả thuyết, tôi mở 2 bức ảnh mà bạn trai gửi cho tôi. Bức ảnh đầu tiên là chiếc vòng tay mới. Sau đó là bức ảnh người phụ nữ cầm dao đứng ngoài cửa. Tôi mở bức ảnh sau, kéo ra giữa và phóng to, một cảm giác lạnh lẽo lan tỏa khắp người tôi. Đúng là giọng của Tiểu Thụy, nhưng trên cổ tay cô ấy có một vết thâm sâu. Giống như bức ảnh chiếc vòng tay mà bạn trai đã gửi cho tôi. Và kèm theo dòng chữ của hắn. Người đó giống như bạn cùng phòng của bạn. Tôi đã quen với việc chia sẻ cuộc sống hàng ngày với bạn trai. Vì tôi thiếu cảm giác an toàn từ khi sinh ra. Và đã phàn nàn vài lần về việc ban công và phòng ngủ của tôi thông nhau. Còn chuyện thay khóa phòng ngủ, chỉ có bạn trai biết. Vậy thì tất cả mọi chuyện giờ đây đều dễ giải thích. Những cuộc gọi nhỡ trên ảnh chụp của biết tôi đã thay khóa, cũng biết rằng cửa kính ở phòng khách và phòng ngủ nối. Và điều này bắt đầu từ khi bạn trai tôi giới thiệu ứng dụng này cho tôi. Tại sao lại làm vậy? Bạn trai tôi, và người đã sống bên tôi từng ngày, anh ta vẫn đại là một kẻ giết người hàng loạt, muốn giết tôi. Vậy mà tôi vẫn còn lo lắng sự an ủi từ anh ấy. Giọng nói của tôi không thể kiềm chế được. Ngươi không phải là Tiểu Thụy. Tại sao lại là Chân Chân? Tại sao lại chơi đùa với tôi? Lúc này, ngoài cửa, cuối cùng cũng vang lên giọng của bạn trai tôi. Cuối cùng em cũng nhận ra rồi. Quá chậm chạp. Chẳng thú vị gì sao? Có thể định vị những tên giết người đang trốn thoát xung quanh thật không? Thật thú vị đấy chứ, thật kích thích, đúng không? Anh không còn giả vờ nữa, thừa nhận mình chính là Chân Chân. Nhưng tôi vẫn không dám chắc. Người ngoài cửa rốt cuộc là ai? Nhìn nguy hiểm ngay bên cạnh mà tôi không đoán ra được là ai. Tâm lý này khiến tôi phát điên. Tôi chất vấn anh ta. Kể từ khi anh gửi cho tôi phần mềm này, anh đã lên kế hoạch cho vụ giết người này rồi phải không? Lúc này, bị dọa đến cực điểm, giọng tôi lại bất ngờ bình tĩnh lạ thường. Nhưng tại sao anh lại giết Tiểu Thụy? Người phụ nữ trong bức ảnh đó đã bị giết, và thi thể được buộc bằng dây để đứng lên với con dao. Không có cách nào, ai bảo hắn phát hiện ra trước. Tôi đang trốn trong nhà vệ sinh, chỉ có thể nói là anh ấy không may. Bạn trai tôi đang di chuyển máy giặt ra khỏi ban công. Anh ta tiếp tục nói. Lúc đầu tôi còn tính dùng giọng khác để lừa cả hai các người, xem ai sẽ là người mắc bẫy đầu tiên. Như vậy sẽ thú vị hơn. Thật tiếc quá, tôi nhìn đồng hồ. Cảnh sát chắc sắp đến rồi. Dù anh ta vào cũng không sao nữa. Cuối cùng, chiếc màn trắng bị anh ta di chuyển đi. Dưới ánh đèn đường mờ ảo trong khu dân cư và ánh trăng ngoài cửa sổ, khuôn mặt quen thuộc của bạn trai tôi xuất hiện đối diện tôi. Lần này tôi cuối cùng cũng xác nhận kẻ giết người chính là Chân Chân. Dưới ánh sáng của mặt trăng trắng, khuôn mặt anh ta càng trở nên rùng rợn. Anh ta cười khúc khích đứng đó, qua cửa kính, cầm trong tay một cái búa. Trên mặt còn vấy đầy chất lỏng đỏ tươi. Khi cảnh sát đến, tôi sẽ giả giọng của em, nói với họ rằng không có gì xảy ra cả. Thế không phải thú vị hơn sao? Ha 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 ha, anh ta cười điên cuồng. Gương mặt anh ta biến dạng dữ dội. Khi ngày mai họ phát hiện ra em sẽ trở thành tác phẩm thứ 3 của tôi. Nữ thần công phượng đứng lộn ngược, mỹ mị, em lúc đó chắc chắn sẽ rất đẹp. Tôi không nói gì nữa, chỉ lặng lẽ nhìn anh ta. Nhìn anh ta giơ búa lên, đập vào cửa kính. Hiệu trưởng Lâm từ từ bước vào phòng tôi. Tôi lùi lại vài bước,